Da mình vốn rất nhờn, từ khi mình dùng sữa rửa mặt mới Pond's chống nhờn, chất nhờn hoàn toàn biến mất. Giờ mình rất yêu làn da của mình và bạn ấy cũng vậy. Chỉ có ba mình là lo lắng. Sữa rửa mặt mới Pond's thẳng tay chống